Chào mừng quý vị và các bạn trở lại với kênh Thành Yêu Nước. Thưa quý vị và các bạn, trong một chương trình phân tích kinh tế của kênh tài chính hàng đầu Thái Lan, PPTV Wealth, tiến sĩ Nonarit Pisoliabucha, nhà nghiên cứu cao cấp của Viện Nghiên cứu Phát triển Thái Lan, đã có một cuộc trò chuyện độc quyền về Việt Nam. Ông mô tả Việt Nam như một đối thủ tăng trưởng thần tốc, với chiến lược lớn nhằm trở thành quốc gia phát triển vào năm 2045, cùng tham vọng duy trì mức tăng trưởng kinh tế 8% trong dài hạn. Từ chính sách nhất quán, lực lượng lao động trẻ, chi phí cạnh tranh, cho đến sự bùng nổ FDI và xuất khẩu, tiến sĩ Nonarit khẳng định Việt Nam đã chuẩn bị cho tương lai một cách bài bản và quyết liệt hơn Thái Lan. Và điều quan trọng nhất, theo ông, là Việt Nam đang liên tục cải cách, chống tham nhũng mạnh tay và mở rộng năng lực đổi mới sáng tạo để bắt kịp các cường quốc công nghệ. Vậy điều gì khiến giới chuyên gia Thái Lan đánh giá Việt Nam cao đến vậy? Và vì sao họ xem Việt Nam là đối thủ đang lên, có thể vượt Thái Lan trong thời gian tới? Việt Nam hiện có một định hướng đầu tư rất rõ ràng và có nền tảng vững chắc, đặc biệt trong việc chuẩn bị lực lượng lao động tay nghề cao để bước vào các ngành công nghiệp mới như bán dẫn, sản xuất chế tạo và công nghệ. Bên cạnh đó, trong kế hoạch kinh tế dài hạn, Việt Nam cũng đặt mục tiêu rõ ràng trở thành quốc gia có thu nhập cao trong tương lai. Năm tới, Việt Nam đặt mục tiêu tăng trưởng kinh tế ít nhất 10% và nâng thu nhập bình quân đầu người lên 5.400 đến 5.500 USD. Mục tiêu ban đầu là 4,5%. Đây là mức rất khác so với Thái Lan. Bởi vì ở Thái Lan, lãi suất đang giảm và còn đối mặt với nguy cơ khủng hoảng tài chính. Đồng thời, tốc độ tăng trưởng cũng khá thấp. Nếu nhìn vào quý 2, có thể thấy sự khác biệt rất lớn. GDP Thái Lan tăng trưởng rất thấp, trong khi GDP Việt Nam lại tăng khá cao. Đây là kết quả của sự duy trì chính sách nhất quán. Việt Nam có tính liên tục chính sách rất rõ ràng. Trong khi đó, Thái Lan thường xuyên thay đổi chính sách. Tuy nhiên, nếu nhìn vào cấu trúc kinh tế, hai nước vẫn có nhiều điểm để so sánh, và thực tế Thái Lan vẫn đang ở phía trước, nhưng Việt Nam có thể theo kịp trong tương lai. Về xuất khẩu, Thái Lan từng vượt trội, nhưng hiện nay giá trị xuất khẩu của Việt Nam đang tăng rất nhanh. Ở một số mặt hàng, giá trị xuất khẩu đã vượt Thái Lan, đặc biệt là nhóm hàng điện tử. Khi nhìn vào năng lực cạnh tranh về lao động, có thể thấy rõ Việt Nam đã chuẩn bị lực lượng lao động chất lượng cao. Đa phần lao động của Việt Nam là nam nữ trẻ 60% dưới 30 tuổi, và lượng lao động rất dồi dào. Chi phí lao động cũng không quá cao. Trong khi đó, Thái Lan gặp vấn đề dân số già, lực lượng lao động suy giảm, phải phụ thuộc vào lao động nhập cư, và chi phí lao động còn cao hơn Việt Nam. Tuy nhiên, ta cũng không nên cạnh tranh bằng cách ép chi phí lao động xuống thấp, mà cần đảm bảo lợi ích phát triển được chia sẻ cho người lao động. Về thu hút đầu tư nước ngoài, FDI, có thể thấy nhiều doanh nghiệp mới đang chọn Việt Nam nhiều hơn Thái Lan. Một phần lý do là Việt Nam có mạng lưới FTA bao phủ hầu hết thị trường lớn trên thế giới. Thái Lan cũng có FTA với Việt Nam, nhưng mức độ bao phủ thị trường của Việt Nam rộng hơn. Tiêu dùng nội địa của Việt Nam hiện thấp hơn Thái Lan. Khi kinh tế tăng trưởng, tiêu dùng nội địa của họ có không gian để bật lên nhanh hơn. Đó là bức tranh tổng thể. Quan trọng hơn, lượng khách du lịch đến Việt Nam tăng đều hàng năm. Khách du lịch Trung Quốc tăng hơn 30%. Chi phí du lịch tại Việt Nam thấp hơn Thái Lan, nên du khách quốc tế, đặc biệt là du khách Trung Quốc, lựa chọn Việt Nam nhiều hơn. Trong khi đó, Thái Lan gặp nhiều vấn đề liên quan đến gian lận, lừa đảo du lịch, hệ thống giao thông kém, khiến lượng khách Trung Quốc sụt giảm mạnh. Về năng lực cạnh tranh quốc gia, Thái Lan đã suy giảm trong nhiều lĩnh vực. So với cách đây 25 đến 30 năm, năng lực cạnh tranh đã giảm đáng kể. Nguyên nhân nằm ở đâu? Giải pháp nào? Năng lực cạnh tranh phần lớn phụ thuộc vào hiệu quả của bộ máy nhà nước. Khi so với Việt Nam, có thể thấy Thái Lan ít cải cách hơn, ít hành động hơn trong việc nâng cấp hệ thống. Việt Nam nhiều năm qua liên tục cải cách để bộ máy nhà nước hoạt động hiệu quả và thuận tiện hơn, trong khi Thái Lan thì không. Năm nay, theo xếp hạng IMD, Thái Lan giảm mạnh ở mục hiệu quả của bộ máy nhà nước, khiến thứ hạng năng lực cạnh tranh tụt xuống vị trí 5 trong khu vực. Để cải thiện, cần giảm số lượng giấy phép không cần thiết. Ở Thái Lan có quá nhiều giấy phép chồng chéo cho kinh doanh và đầu tư. Đây cũng là kẽ hở cho tham nhũng. Doanh nghiệp phải bôi trơn để thủ tục nhanh hơn. Nếu giảm bớt giấy phép thừa, đơn giản hóa quy trình, thiết kế hệ thống phục vụ cho doanh nghiệp thì sẽ cải thiện rất nhiều. Thứ hai, cần phân quyền mạnh mẽ cho địa phương để giảm tải cho trung ương. Đồng thời tăng cường sử dụng công nghệ như nền tảng số, dịch vụ công trực tuyến, một cửa liên thông. Điều này giúp giảm chi phí, giảm tham nhũng, tăng minh bạch. Một chính phủ mở, Open Government, sẽ cho phép người dân tiếp cận dữ liệu dễ dàng hơn, quy trình giám sát tự động, giảm rủi ro tiêu cực. Cần áp dụng AI, Big Data trong phân tích dữ liệu để đưa ra chính sách phù hợp với nhà đầu tư và người dân. Cũng cần mở rộng cơ chế tuyển dụng dựa trên năng lực để loại bỏ tình trạng mua bán chức vụ. Điều này sẽ cải thiện chất lượng bộ máy, giống như cách Việt Nam thực hiện mạnh tay với các vụ tham nhũng vừa qua. Họ không phải không có vấn đề,
nhưng họ xử lý rất quyết liệt, khiến người dân tin tưởng hơn. Trong kỷ nguyên đổi mới sáng tạo hiện nay, AI phát triển rất nhanh, Mỹ, Trung Quốc đều phát triển mạnh. Việt Nam cũng đang cố gắng đầu tư vào lĩnh vực này. Vậy Thái Lan có đổi mới sáng tạo nào đủ mạnh hay không? Hiện Thái Lan rất ít đổi mới sáng tạo tự chủ. Hầu hết là nhập khẩu công nghệ. Ít có công nghệ nào do Thái Lan tự phát triển. Đa số chỉ là công nghệ mức thấp hoặc trung bình. Thái Lan chưa dùng nhiều công nghệ tiên tiến. Việc tự phát triển công nghệ thường phải dựa vào đầu tư nước ngoài, và để thành công phải có ngành công nghiệp công nghệ thật sự. Muốn có ngành này, trước tiên phải có lực lượng lao động kỹ năng cao. Nếu không có, các tập đoàn đa quốc gia chỉ đến để sản xuất, chứ không chuyển giao công nghệ hay tạo giá trị mới. Nếu Thái Lan làm được như Trung Quốc, đầu tư mạnh vào R&D, xây được nền công nghiệp công nghệ nội địa, thì mới có thể tạo ra lực lượng lao động trình độ cao, hấp thụ công nghệ và phát triển lên tầng cao hơn. Nhưng hiện Thái Lan còn vướng vấn đề chính trị, đặc biệt là cần cẩn trọng trong bối cảnh cạnh tranh Mỹ-Trung. Chính sách phải khéo léo để không bị bên nào trừng phạt. Về hệ sinh thái khởi nghiệp, Thái Lan có quỹ hỗ trợ nhưng thiếu start-up tiềm năng. Muốn hệ sinh thái lớn mạnh phải cải thiện chất lượng giáo dục, đào tạo nhiều nhân lực về khoa học và công nghệ. Các quốc gia phát triển nhanh thường rơi vào tình thế nguy cấp buộc phải cải tổ, nên họ mới dám thay đổi lớn. Khởi nghiệp và sáng tạo cũng từ áp lực mà ra. Giống như Nhật Bản hay Đài Loan, đổi mới sáng tạo xuất hiện khi họ buộc phải cạnh tranh để tồn tại. Đó là toàn bộ những phân tích từ chuyên gia kinh tế Thái Lan về chiến lược phát triển của Việt Nam. Và ngay dưới video này, cư dân mạng Thái Lan cũng đã để lại nhiều bình luận đáng chú ý, từ sự lo lắng, bất ngờ, cho đến cả những lời khen dành cho Việt Nam. Hãy cùng xem cộng đồng mạng Thái đang nói gì về chúng ta. Việt Nam có các khu công nghiệp và cảng biển nước sâu trải dài từ Bắc đến Nam, cùng nhiều thị trấn nghỉ dưỡng. Năng suất nông nghiệp trên mỗi diện tích không chỉ phụ thuộc vào đất đai và nguồn nước tốt. Họ sử dụng công nghệ Trung Quốc và áp dụng nó. Họ không ngăn cản bất cứ điều gì tốt đẹp từ Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc hay Thái Lan. Họ áp dụng tất cả. Ví dụ, các trang trại nuôi cá và nhuyễn thể khép kín của họ tiên tiến hơn nhiều so với Thái Lan. Trước đây họ khai thác hải sản từ biển, nhưng giờ đây họ sản xuất, nuôi trồng nhiều. Chính phủ Trung Quốc đang lên kế hoạch cho một loạt dự án thuộc sáng kiến vành đai và con đường nhằm đưa các nước vào bẫy nợ. Chính phủ Trung Quốc không giỏi mở rộng quan hệ với các nước mà không công khai lợi ích hay đặc quyền của họ. Các quốc gia phụ thuộc vào chính phủ Trung Quốc gần như sẵn sàng đánh đổi vận mệnh và sự sống còn của mình cho Trung Quốc. Do đó, chúng ta cần cảnh giác hơn khi làm ăn hoặc đầu tư với Trung Quốc. Và khi sợi dây dài của chính phủ Trung Quốc đã quấn quanh cổ chúng ta, khi chúng ta tỉnh ngộ thì đã quá muộn. Malaysia thực ra đã đặt mục tiêu trở thành một quốc gia phát triển vào năm 2020 dưới thời Mahathir. Tuy nhiên, tham nhũng đã khiến nền kinh tế suy thoái trong gần 10 năm. Đất nước chúng ta lúc nào cũng tham nhũng. Phía dưới, một người phản hồi, nhưng Malaysia vẫn hơn Thái Lan. Họ đã tiến xa hơn Thái Lan rồi. Hãy giúp Thái Lan trụ vững trước đã. Bạn cứ chỉ trích các nước khác, nhưng Thái Lan vẫn chưa tiến được đến đâu cả. Thái Lan cần đẩy nhanh việc mở rộng và bổ sung đường sắt đôi trên khắp cả nước. Mỗi tỉnh đều có đường sắt đôi, và hãy nâng cấp các đoàn tàu mới hơn và nhanh hơn. Khi đó mọi thứ sẽ tốt hơn rất nhiều. Ngoài việc kết nối các tỉnh với Bangkok, đường sắt đôi còn có thể được sử dụng như một mạng lưới kết nối các quận khác nhau với các tỉnh, và các tỉnh với từng khu vực. Nó có thể vận chuyển người, hàng hóa và bưu kiện với số lượng lớn cùng một lúc. Chúng ta không cần phải cạnh tranh với bất kỳ ai. Chúng ta có thể liên tục phát triển. Hãy nhìn vào Bangkok, thành phố du lịch số 1 thế giới hiện nay, một phần nhờ vào mạng lưới tàu điện khá toàn diện của nó. Hãy làm cho việc đi lại thuận tiện trước, và mọi thứ khác sẽ theo sau. Cách suy nghĩ và hành động hoàn toàn khác biệt so với Thái Lan. Hãy nhìn vào lối sống và vật dụng được sử dụng. Việt Nam chỉ có những đổi mới mẻ, hiện đại và đẹp đẽ. Hãy nhìn những chiếc xe van, xe buýt và xe tải, trong khi Thái Lan thì cũ kỹ và buồn tẻ. Chúng cứ dậm chân tại chỗ. Tóm lại, đó là một mã lệnh được truyền trong DNA, được nhúng vào như một chỉ báo, giống người Trung Quốc. Dù chúng ở đâu, ai cũng có thể khoe khoang, đó chỉ là tính toán dựa trên lời tiên tri thôi. Còn chuyện tương lai thì chỉ có trời mới biết. Hãy nhìn vào hệ thống chính quyền của chúng ta. Thật là một hệ thống tồi tệ. Một chính quyền đến từ phe dân chủ đang bị đàn áp và hạ thấp giá trị, không thể làm gì được. Nó chứa đầy những tổ chức độc lập tùy tiện chống đối và cản trở, ngăn cản nó đạt được kết quả. Nó bị hạ thấp giá trị để khiến người dân căm ghét. Thành thật mà nói, những điều này đòi hỏi phải xem xét lĩnh vực công nghiệp hoặc các công ty Thái Lan. Nhìn vào Thái Lan, chúng ta có cơ hội phát triển các sản phẩm đòi hỏi trí tuệ cao, dù là phần mềm. Điều này không chỉ có nghĩa là phần mềm máy tính, mà còn có thể là giải trí. Chúng ta dường như tiên tiến nhất, nhưng vẫn còn xa mới đạt đến trình độ của Hàn Quốc. Nhưng ở các lĩnh vực khác, công nghệ và phần cứng còn kém xa. Nhìn từ một góc độ khác,
Chúng ta có thể cần tập trung vào những lĩnh vực mà chúng ta có lợi thế nhờ vị trí địa lý. Chúng ta có tiềm năng trở thành một trung tâm hậu cần. Chúng ta cần đẩy nhanh việc xây dựng đường sắt đôi và hệ thống đường sắt cao tốc. Thật kỳ lạ khi chúng ta đang xây dựng một tuyến đường sắt kết nối với Lào, nối với Trung Quốc, thay vì kéo dài nó ra tận biển. Chúng ta thậm chí còn chưa đến được La Em Cha Bang. Liệu họ có lái xe đến tận Bangkok không? Để trở thành một trung tâm hậu cần, chúng ta nên mở rộng nó đến một cảng ở phía Nam. Chúng ta nên xây dựng một cảng ở Gia Nông, bởi vì Trung Quốc đang rất cần một lối thoát ra phía Tây. Mặc dù họ đã có một cảng ở Trang, nhưng nó nằm quá sâu trong đất liền và dân số lại ít hơn. Trung Quốc muốn phát triển miền Nam để phù hợp với biên giới phía đông của mình. Việc kết nối với Thái Lan rồi đến Gia Nông sẽ mang lại cho Trung Quốc nhiều lựa chọn hơn và giảm thiểu rủi ro phụ thuộc vào các cảng của Singapore và Malaysia. Hãy đến thăm Việt Nam trước và bạn sẽ biết rằng Việt Nam vẫn còn chậm hơn Thái Lan 10 năm. Tôi nghĩ họ chậm vì họ đang cân bằng tình hình chung, chứ không phải tập trung giàu nghèo, phân tán như ở nước ta. Dù hiện tại không phải ai cũng giàu, nhưng về lâu dài vẫn bền vững. Nhìn vào những phân tích từ giới chuyên gia Thái Lan và cả những bình luận của chính người dân Thái dưới video, có thể thấy một điều rất rõ, Việt Nam đang được khu vực theo dõi rất sát. Không phải vì chúng ta hoàn hảo, mà vì chúng ta đang thay đổi từng ngày, cải cách mạnh tay, thu hút đầu tư, mở rộng công nghệ và giữ được tốc độ phát triển mà nhiều quốc gia phải dè chừng. Khán giả Thái Lan có người lo lắng, có người ngưỡng mộ và cũng có người cảnh tỉnh chính đất nước họ. Nhưng điều quan trọng nhất là Việt Nam đã trở thành một hình mẫu để so sánh. Và nếu chúng ta giữ vững tinh thần đó, quyết liệt, kỷ luật và không ngừng tiến lên, thì tương lai 2045 không chỉ là mục tiêu, mà sẽ là một thực tế mà cả thế giới phải công nhận. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối video. Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận để cho chúng tôi biết quan điểm của bạn. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của kênh.